Kia cũng đang giơ chân lại vướng cái gốc cây. Đấy, nó đứng lên nó vươn chân rất đẹp. Bạn nào bạn ấy co chân ấy. Hello. Vươn vai đi nào. Hello. Kéo nó ra là bắt nạt mình đó. Đấy, con này đầu đàn đó. Ra mổ đấy, vươn vai đi. Ui, thấy chưa? Ui, nó đuổi đấy. À, ghê hả? Muốn không? Kinh không? Kinh không? Ngỗng đấy, bọn này là ngỗng chứ không phải thiên nga. Bắt nạt kinh không? Nào, lần này chuẩn bị tinh thần rồi đấy. Bắt nạt kinh. Tay chân bây giờ